Hanoï, décembre 2013. Au cœur de la capitale du Vietnam, Yiu incarne une nouvelle génération d'entrepreneurs. Il est propriétaire de 3 hôtels dans le centre-ville et assure également la gestion de ses établissements. Yiu fait régulièrement appel au service d'un notaire pour toute une série d'actes et de contrats. Có chứ, không chỉ bên mình mà tất cả mọi người Việt Nam hiện tại là đều trong cuộc sống hàng ngày đều phải sử dụng đến cái dịch vụ công chứng khi mà làm các thủ tục hành chính. Ngoài những cái giấy tờ cá nhân như chứng minh thư, đăng ký làm thủ tục hành chính, đến các hợp đồng kinh tế mình đều phải sử dụng đến hợp đồng công chứng của nhà nước. La possibilité pour Yiu de recourir à un notaire se traduit par un gain de temps et d'efficacité dans la gestion quotidienne de son activité. Tuy nhiên thì thời gian gần đây thì có các dịch vụ công chứng tư nhân ra đời thì đã giúp cho người dân tương đối là nhiều thời. Tong Hong Pham est l'une des rares femmes notaires de Hanoï. Son étude est l'une des plus réputées de la ville. Ce matin, un client a rendez-vous avec elle en vue de finaliser une acquisition immobilière. Chị tư vấn là bên bọn em có một cái ý định mua một cái căn chung cư. Đây là hồ sơ chuẩn bị để chị tư vấn giúp. Đấy, bởi vì là trong cái giai đoạn mà chưa được cấp sổ đỏ ấy thì chưa làm được các cái giao dịch về mua bán chuyển nhượng căn hộ này. Đấy, thế thì chúng tôi sẽ nhận hồ sơ và hướng dẫn bên anh để làm các cái thủ tục về hợp đồng hứa mua hứa bán. Dans un pays où le secteur de l'immobilier est en pleine croissance, faire appel à un notaire devient ainsi un gage de sécurité. Gia đình tôi nghĩ rằng là việc sử dụng dịch vụ công chứng, mặc dù là nó có thể tốn kém nhưng nó đem lại một cái sự đảm bảo, một sự yên tâm trong quá trình giao dịch giữa bên mua và bên bán. Tong Hong Pham exerce sous le double statut de notaire libéral et d'officier public, ce qui lui permet d'offrir à ses clients toute une palette de services. Il y a 7 ans, le gouvernement vietnamien a en effet étendu les compétences de cette profession. Vì bây giờ các cái giao dịch về bất động sản nó cũng rất là nhiều, nó rất là gần gũi và gắn bó với đời sống của người dân. Ngoài ra ấy, thì công chứng nó cũng là một cái phương tiện để ghi chép lại những cái chứng cứ pháp lý không cần phải chứng minh, thì nó cũng giúp ích rất là nhiều cho cái hoạt động tài phán. Thì buộc là mỗi công chứng viên đều phải tự bổ sung kiến thức và tự phải có một cái sự am hiểu pháp luật tương đối sâu rộng để đáp ứng những cái nhu cầu đấy của người dân. L'heure est maintenant à l'organisation du notariat vietnamien afin qu'il réponde aux standards juridiques internationaux. Une démarche à laquelle se sont associés depuis 10 ans maintenant les notaires français. Un programme en ce sens a été lancé en 2003. Il associe le ministère de la Justice vietnamien, l'ambassade de France à Hanoï et le Conseil supérieur du notariat. Le Vietnam a des spécificités, bien entendu, qui sont inhérentes à chaque pays, mais les grands principes du notariat, je crois que le Vietnam les partage avec la France. C'est le modèle de droit continental que nous entendons promouvoir en Asie du Sud-Est et qui représente maintenant un grand nombre de pays. Après 2 décennies d'action, la modernisation des institutions judiciaires vietnamiennes commence à porter ses fruits. Elle se traduit par la reconnaissance des organisations professionnelles internationales. Cũng thông báo với anh là đầu tháng 10 vừa qua thì Việt Nam đã trở thành cái thành viên thứ 84 của Liên đoàn Công chứng Quốc tế. Và một trong những cái tiêu chuẩn của Liên đoàn Công chứng Quốc tế đấy là phải có cái hiệp hội công chứng toàn quốc. Ce sera donc une prochaine étape dans le processus de réforme institutionnelle entrepris par les autorités vietnamiennes. Toutes ces mutations s'inscrivent dans une stratégie unique, rendre chaque jour le Vietnam plus attractif pour les capitaux venus du monde entier. Objectif visiblement atteint, au cours des 12 dernières années, les investissements étrangers ont été multipliés par 5.